Có bao giờ giữa chợ đời ồn ào, bạn chợt tự hỏi, tại sao tiếng chuông ngân xa nhất lại khởi đi từ khoảng rỗng trong lòng đồng? Có bao giờ trong khi nói mãi không ai nghe, bạn lặng im và chính sự im ấy lại khiến mọi người ngoái nhìn? Rỗng, phải chăng không phải là thiếu, mà là nơi tĩnh bắt đầu cất tiếng? Trong Đạo Đức Kinh chương 11, Lão Tử nói, lợi từ cái có mà dụng từ cái không. Nếu bình đặc kín, còn đâu chỗ để chứa. Nếu tâm đầy tiếng nói, còn đâu chỗ để nghe đời. Nếu lòng chật ý mình, còn đâu cửa cho tĩnh vào. Người này sợ khoảng trống, sợ ngồi một mình, sợ im lặng, sợ căn phòng vắng. Nhưng có khi chính sự sợ ấy làm đời đầy ắp những âm thanh vô nghĩa. Phải chăng khi lùi một bước vào khoảng rỗng, ta mới thấy được vang vọng của tĩnh? Khi chuông ngân, cái rung không nằm trong đồng mà nằm trong không gian ôm lấy tiếng. Khi nước hồ lặng, mặt trăng mới in tròn không vỡ. Khi lòng người rỗng, đạo mới có đường thấm nhập. Vậy rốt cuộc, rỗng là gì? Tĩnh, vì đâu mà có? Liệu cái rỗng kia là trống rỗng, hay chính là chỗ vạn vật ngân vang? Có khi nào chính khoảng rỗng bạn đang trốn chạy lại là cửa dẫn về nguồn án? Hãy ngồi lại, nghe tiếng chuông xa dần trong đêm vắng. Âm vang ấy không từ tiếng gõ mà từ lòng rỗng đón nhận. Nếu lòng người chỉ chất đầy tiếng nói thì rốt cuộc tiếng nào là thật, tiếng nào chỉ là vọng? Nếu tâm trí cứ chật nít ý nghĩ thì rốt cuộc ý nào là đạo, ý nào chỉ là mây qua? Nếu căn phòng không còn khoảng trống thì rốt cuộc ta sống trong phòng hay phòng đã giam giữ ta? Làm sao chuông có thể ngân nếu trong lòng chuông không có rỗng? Làm sao sáo có thể thổi nếu ống trúc không chừa khoảng cho hơi? Chẳng lẽ cái làm nên thanh âm vĩnh cửu không nằm ở vật cứng mà ở rỗng vô hình ôm lấy nó? Lão Tử từng dạy trong Đạo Đức Kinh chương 11, 30 căm cùng về một trục, nhờ chỗ không mà xe có dụng. Nắn đất thành đồ đựng, nhờ chỗ rỗng mà đồ có dụng. Đục cửa mở sổ làm nhà, nhờ chỗ trống mà nhà có dụng. Cho nên có đem lại lợi mà không mới thành dụng. Nghĩa là nếu chỉ thấy có mà sợ không thì đã bỏ mất gốc của mọi vận hành. Rỗng không làm nghèo đi sự vật mà mở đường cho khí sống vào ra. Trang Tử nói trong Thể Vật Luận, là này cũng là kia cũng là này. Thị phi bên kia chỉ là một bờ, thị phi bên này cũng chỉ một bờ. Khi còn đứng một bờ để luận, tâm đã tự chật, giữ lòng rỗng thì thấy hai bờ cùng trôi trong một dòng nước. Người đời sợ trống trải nên lấp đầy bằng lời, lấp đầy bằng việc, lấp đầy bằng mơ mộng. Nhưng càng lấp, tĩnh càng mất, càng nhồi, vàng càng tắt. Khi tâm rỗng, đạo thấm như mưa thấm đất khô. Khi lòng chật, đạo trôi đi như nước đập vào vách đá. Khổng Tử trong Luận Ngữ Vi Chính từng bảo, chi chi vi chi chi, bất chi vi bất chi, thị chi dã. Nghĩa là biết thì nói là biết, không biết thì nói là không biết, ấy mới thật biết. Lời ấy không cổ suông mà chỉ thẳng cánh cửa rỗng của trí. Bớt lấp đầy điều tưởng là biết thì chỗ biết thật mới hiện. Cổ thư Quỷ Cốc Tử trọng pháp hư tâm, người cầm mưu lớn giữ lòng như vực, người đến không đo hết, việc đến có chỗ mà xoay. Hư trong hư tâm không phải là hờ hững mà là khoảng tĩnh để muôn biến được dung nạp. Nếu đạo quả thật vô cùng thì làm sao nó chảy vào chiếc bình đầy? Nếu tĩnh quả thật vô biên thì làm sao nó còn chỗ trong tâm rối? Rỗng không rời xa đời mà khiến đời có lối thở. Tĩnh không sinh từ thêm mà khởi từ chỗ bớt. Bớt chấp một bờ, bớt nói cho đầy. Rỗng không còn là hư mất mà là hơi thở của tĩnh. Không còn là thiếu vắng mà là cửa sinh. Không còn là khoảng lặng vô nghĩa mà là tiếng ngân sâu nhất trong lòng người. Rốt cuộc, cái rỗng mà Lão Tử hé mở không phải để con người lánh đời, mà để thấy rằng chỉ khi không còn cố níu lấy một tên gọi, một ý niệm, một vật có thì tĩnh mới ngân. Tĩnh ấy không sinh từ thêm mà từ bớt, không sinh từ giữ mà từ buông, không sinh từ chất đầy mà từ rỗng đi. Nhưng liệu người này có đủ dũng khí để ngồi lại trong khoảng rỗng khi xung quanh là tiếng gọi của vạn sự? Liệu cái trống kia có thể trở thành nơi trú ẩn hay chỉ là nỗi sợ mà ai cũng tìm cách lấp kín? Nếu ai có thể ở lại cùng rỗng, nghe tĩnh ngân, ấy là lúc đạo bắt đầu hiện hiện. Và vậy, từ minh triết cổ nhân trải nghìn năm, ta chỉ mới chạm ngưỡng cửa. Phía sau cánh cửa rỗng ấy còn có những minh chứng, những điển tích,
những đối thoại xưa, chờ soi sáng thêm rằng rỗng không phải là không mà là nơi đạo vận hành thâm sâu nhất. 1. Rỗng chính là gốc của dụng, tĩnh chính là nguồn của lực. Người đời thường tìm sức mạnh nơi cái chật, cho rằng càng đầy thì càng đủ, càng có thì càng mạnh. Nhưng cổ nhân đã chỉ, cái gì đầy quá ắt nghiêng đổ, cái gì rỗng mới có chỗ zoom. Lão Tử trong Đạo Đức Kinh chương 11 nói, có đem lại lợi, mà không mới thành dụng. Nếu xe không có trục rỗng, bánh làm sao quay? Nếu bầu không có lòng trống, nước đâu mà chứa? Nếu tiếng đàn không có khoảng rỗng giữa dây, âm làm sao rung? Cái rỗng ấy vốn không hiện, nhưng lại là gốc của mọi vận hành. Trang Tử kể chuyện người thợ mộc thạch. Ông thấy một cây đại thụ to đến mức mấy chục người ôm không xuể, che dợp cả trâu ngựa. Người ta bảo, cây ấy vô dụng, gỗ không tốt, làm thuyền không nổi, làm cột không bền, nên thợ chẳng đốn. Chính vì chẳng hợp khuôn lợi ích nên thoát nạn búa rìu, sống dài nghìn tuổi. Cái vô dụng trong mắt người lại giữ được dụng lớn của sinh mệnh. Chẳng phải trong đời những gì không tranh mới giữ được lâu sao? Trong binh pháp, cái rỗng chính là cạm bẫy lớn nhất. Tôn Tử dạy, thực giả hư chi, hư giả thực chi. Chỗ mạnh phải làm cho địch tưởng rỗng, chỗ rỗng phải khiến địch lầm làm mạnh. Địch đánh vào nơi tưởng đầy, chỉ gặp hư không. Địch bỏ qua nơi tưởng rỗng lại hóa ra thực. Rỗng trong binh là thế của biến hóa, rỗng trong tâm là thế của vô ngại. Hãy nhìn vào tiếng chuông cổ. Chuông đúc bằng đồng nặng ngàn cân, nhưng nếu không rỗng chỉ là cục kim loại vô thanh. Chính vì lòng chuông rỗng mới vang động trăm dặm. Tiếng ấy đi xa, không nhờ đồng, mà nhờ rỗng. Chẳng phải đó là minh chứng hiển nhiên rằng rỗng mới là gốc của vang. Khổng Tử khi gặp Nhan Hồi, người học trò nghèo mà an, đã than rằng, Hồi, một giỏ cơm, một bầu nước, ở ngõ hẹp mà chẳng đổi niềm vui. Người khác chịu chẳng nổi, Hồi chẳng đổi chí. Khá thay Hồi. Nhan Hồi giữ tâm rỗng, không bị vật dục lấp đầy, nên vui trong nghèo, an trong trận. Vui ấy không do đầy đủ, mà do lòng rỗng với vật dục. Rỗng nên tĩnh, tĩnh nên bền trí. Người này càng chất đầy của cải, càng bất an, càng tìm cách nhét thêm, càng thấy thiếu. Như chiếc bình đã đầy, nhỏ thêm một giọt cũng tràn. Chỉ khi dám rót bớt đi mới còn chỗ cho dòng trong. Mưu học của Quỷ Cốc Tử truyền rằng, kẻ dụng mưu lớn, lòng phải như vực sâu, không thấy đáy. Người đến không đo được, địch đến không dò nổi. Ấy mới là đại dụng, là khoảng tĩnh cho muôn biến dung nạp, việc đến có chỗ mà xoay. Đại dụng không ở chỗ nói nhiều, mà ở chỗ lặng sâu. Không ở chỗ đầy, mà ở chỗ rỗng. Rốt cuộc, rỗng không phải vô nghĩa, mà là gốc của dụng. Tĩnh không phải hư không, mà là nguồn của lực. Nếu chuông đặc thì im, sáo kín thì câm, tâm trật thì mệt, ý đầy thì loạn, thì há chẳng phải muốn nghe vang phải giữ lòng rỗng ư? Và đây mới chỉ là lát cắt đầu tiên. Phía sau còn có những tầng sâu hơn. Rỗng là tấm gương soi mà không nhuộm. Rỗng là nơi khí sống bắt đầu chuyển động. Đó sẽ là những mạch đạo cần được khai mở thêm để thấy trọn vẹn. Âm vang của tĩnh chỉ sinh từ rỗng mà thôi. 2. Rỗng là gương soi trọn vẹn, chiếu mà không nhuộm. Người cầm gương thấy muôn hình muôn sắc, nhưng nếu gương có màu, ảnh hiện ra sẽ sai. Nếu gương bị bụi bám, ảnh hiện ra sẽ mở. Chỉ khi gương rỗng khỏi mọi sắc, thì vạn tượng mới in nguyên hình. Lão Tử dạy trong Đạo Đức Kinh chương 16, rỗng được đẩy tới cùng, tĩnh mới có gốc để ở. Tĩnh được giữ đến bền, mọi động mới có nơi mà quay về. Trang Tử nói trong Ứng Đế Vương, người đạt đạo giữ lòng hư tĩnh như gương, chiếu mà không cất, soi mà không giữ. Nếu còn chất lấy một màu, ắt đã rời đạo. Chính vì rỗng nên soi được hết, chính vì không giữ nên chẳng bị nhiễm. Hãy nhìn mặt nước hồ sâu, khi hồ lặng và rỗng, trăng in tròn vành vạnh. Nếu gió lay, ảnh vỡ thành ngàn mảnh. Nếu nước vẩn đục, ánh trăng chẳng thể hiện. Vậy rốt cuộc, ánh trăng đến từ trăng hay từ lòng hồ rỗng mà lặng? Khổng Tử từng nói trong Luận Ngữ, quân tử giữ lòng như gương, có thể dung người khác mà chẳng đồng hóa theo họ. Ấy cũng chính là chiếu mà không nhuộm. Trong binh pháp, cái gương rỗng kia là chỗ biết thời thế. Người cầm quân
Nếu tâm đã định như gương, mọi biến hóa đều hiện rõ. Không bị sợ hãi làm mờ, không bị tham vọng làm lệch, ấy mới thật sự thấy. Mưu thuật của Quỷ Cốc Tử có truyền rằng, kẻ giỏi nghe, nghe trong chỗ im, kẻ giỏi nhìn, nhìn trong chỗ rỗng, kẻ giỏi đoán, đoán trong chỗ chẳng có dấu vết. Chẳng phải cái rỗng kia chính là gương soi mà mắt thường không thấy được sao? Người nay nhìn đời, thường đem màu mình nhuộm lên sự vật. Yêu thì thấy sáng, ghét thì thấy tối, muốn thì thấy gần, sợ thì thấy xa. Mỗi lần nhìn chẳng phải sự thật mà chỉ là bóng mình và vọng chấp in lên sự vật. Nên rốt cuộc thấy mà không thật thấy. Nếu lòng rỗng thì người là gương. Gặp vàng không lóa, gặp bùn không nhơ, gặp khen không cao, gặp chê không thấp, ấy mới là soi mà không bị dính. Người cầm gương sáng không tự thấy gương. Người giữ tâm rỗng không còn thấy mình, chỉ còn sự thật của vạn vật tự hiện ra. Rốt cuộc, rỗng là gương soi. Nếu còn chấp sắc thì gương đã biến màu. Nếu còn giữ hình thì gương chẳng còn sáng. Chỉ khi rỗng đến tận cùng thì mọi sắc mới hiện mà chẳng sắc nào trói được. Và đây mới là lớp thứ hai của đạo rỗng. Phía sau còn có lớp thứ ba, rỗng không chỉ soi mà còn là nơi khí sống bắt đầu chuyển. Âm vang của tĩnh không dừng ở soi sáng mà còn ở sức sống lan đi. 3. Rỗng, nơi khí sống bắt đầu chuyển động. Người nhìn cái rỗng thường tưởng nó là chết. Người thấy cái trống thường ngỡ nó vô dụng. Nhưng cổ nhân chỉ ra, chính nơi rỗng khí sống mới khởi hành. Chính trong trống mầm sinh mới tìm đường. Trong Đạo Đức Kinh chương 40, Lão Tử dạy: phản giả đạo chi động, nhược giả đạo chi dụng. Phản là chiều vận hành của đạo, đi rồi về, đầy rồi vơi, tới rồi lui. Nhược là công dụng của đạo, mềm, nhún, không tranh mà thắng. Vạn vật sinh từ có, mà có lại nảy từ không. Nếu mọi sự đều nhét kín thì lấy đâu ra đường mà chuyển. Nếu tâm không chừa rỗng thì lấy đâu ra lối cho khí sống vào ra. Hãy nhìn cây tre, thân tre rỗng nên gió mới luồn qua mà tiếng sáo mới ngân. Nếu tre đặc chỉ là khúc gỗ cứng. Chính nhờ rỗng mà tre sống dẻo, sáo vang xa, ống tiêu ngân dài. Hãy nhìn đất ruộng, nếu nén chặt nước chẳng thấm. Nếu xới cho rỗng, mưa mới vào, mầm mới nhú. Rỗng chính là cánh cửa cho sống mở ra. Trang Tử Đại Tông Sư chép rằng, chân nhân thời xưa ngủ chẳng mộng, tỉnh chẳng ưu, ăn chẳng cầu vị, hơi thở sâu thẳm. Chân nhân thở từ gót, số đông thở nơi họng. Kẻ bị uốn ép, lời dồn nơi yết hầu như nôn, lời dồn nơi yết hầu, thiên cơ tất bế tắc. Ý ấy chỉ thẳng. Hơi thở sâu thì cội đặt dưới, khí thông thì đường mở trong. Thở kẹt nơi họng, khí cạn. Lời nghẹn nơi yết hầu, thiên cơ bế. Hơi thở chỉ lưu thông khi lòng rỗng. Ngực căng đầy dục niệm thì khí tắc. Tâm rỗng lặng như trời thì khí thông. Trong binh pháp, người giỏi dụng binh biết giữ chỗ rỗng làm lối thoát. Tướng bày trận nếu không chừa đường sống, binh tự loạn. Nếu để một khe rỗng, binh có chỗ mà an mới dám dốc sức. Cái rỗng ấy không phải yếu mà là gốc của khí chuyển. Mưu thuật Quỷ Cốc Tử từng truyền: thế biến trong hư, cơ sinh trong tĩnh. Hư rỗng là chỗ thế xoay, tĩnh lặng là chỗ cơ khởi. Không rỗng không thể biến, không tĩnh không thể sinh. Khổng Tử cũng từng dạy học trò: nghe nhiều mà bỏ cái nghi, nói cẩn thận mà ít lỗi. Đó chẳng phải cũng là cách tạo rỗng trong lòng để trí vận hành sao? Bỏ đi cái nghi, lòng mới thông. Rỗng đi một phần, khí trí mới chảy. Hãy ngẫm đến mặt trống. Trống chỉ là gia căng. Nếu bên trong không rỗng, có đánh cũng vô thanh. Nhưng chính nhờ lòng rỗng, mỗi nhịp gõ trở thành sấm vang. Đó là minh chứng sống động. Rỗng không phải im lìm, mà là cội nguồn của mọi vận động. Người đời nay sợ ngồi không sợ để tâm rỗng, nên tìm mọi cách lấp bằng việc, lấp bằng tin, lấp bằng lời. Nhưng càng lấp, khí càng nghẽn, càng đầy, sống càng mệt. Chỉ khi biết ngồi trong rỗng, khí sống mới trở lại. Hơi thở dài, tâm mới thông. Tâm thông, trí mới sáng. Rốt cuộc, rỗng không phải để mất, mà để khí có đường chuyển. Rỗng không phải hư vô, mà là thềm cho gốc sống bước đi. Như trống, như sáo, như phổi, như hồ, tất cả vang động đều vì có rỗng.
Và vì thế, ai biết giữ lòng rỗng, người ấy giữ nguồn khí. Ai biết ở trong tĩnh, người ấy giữ gốc sống. Âm vang của tĩnh rốt cuộc không sinh từ ồn ào, mà từ rỗng lặng, nơi khí bắt đầu chảy. Rỗng đã mở lối cho khí, nay để khí ấy hóa thành nếp sống. Trong lời nói hàng ngày, nếu câu nào cũng chen để thắng, rốt cuộc chỉ còn tiếng ồn. Nhưng nếu biết ngừng một nhịp, chừa một khoảng rỗng, người đối diện sẽ có chỗ mà thở, có lối mà nghĩ, và lời của ta mới trở thành âm vang. Trong công việc, nếu lịch trình lấp kín, giờ nào cũng nhồi nhét, ngày nào cũng căng thẳng, thì thân mệt, tâm loạn, trí mở. Nhưng nếu biết chừa ra một khoảng rỗng, dù chỉ là một buổi sáng không lịch hẹn, một chiều không mạng, một đêm không tiếng thông báo, thì chính khoảng rỗng ấy là nơi hơi thở trở lại, là nơi ý tưởng mới sinh, là nơi an bình dần trồi lên. Trong gia đình, cãi vã thường không vì thiếu lý, mà vì thiếu lặng. Nếu ai cũng muốn nói cho đủ, thì tiếng đập vào tiếng, không còn ai nghe ai. Nếu một người chịu lùi, giữ tâm rộng để im lặng thấm vào, thì cơn sóng sẽ tự dịu. Người xưa gọi đó là lấy tĩnh thắng động, lấy nhu thắng cương. Trong lòng mình, mỗi khi gặp biến động, tâm thường muốn lấp bằng kế hoạch, bằng tính toán, bằng chạy đi tìm chỗ bấu víu. Nhưng chính lúc ấy, nếu dám ngồi xuống, giữ một hơi thở dài, chấp nhận khoảng rỗng mở ra, thì tĩnh bắt đầu ngân. Không phải tĩnh đến từ ngoài, mà từ chính khoảng rỗng ta dám giữ. Trong tu dưỡng, người thường nghĩ phải học thêm, phải biết nhiều, phải tích lũy đủ mới thành. Nhưng Minh Triết xưa lại dạy, bớt đi thì còn, buông đi thì sáng, trống đi thì đạo có chỗ mà vào. Người ôm quá nhiều phải, cuối cùng mất cả được. Người chịu bỏ cái thừa, tự nhiên giữ được cái gốc. Trong từng hơi thở, nếu chỉ hít vào mà không chịu thở ra, ắt nghẹt mà chết. Chính hơi ra, hơi trống mới mở đường cho hơi mới vào. Đời sống cũng vậy, nếu chỉ muốn thêm, không chịu bỏ thì rốt cuộc tự làm nghẽn mình. Nếu biết buông, biết rỗng thì sống thông, khí đẩy. Cổ nhân nói, người trí nhân dùng tâm như gương. Điều gì đến thì soi, điều gì qua thì buông, không giữ, không níu. Nếu đem vào đời thường, đó chính là giữ lòng rỗng mỗi ngày. Khi ai khen, soi mà không tự cao. Khi ai chê, soi mà không tự thấp. Chính cái rỗng ấy giữ khí người khỏi bị nhuộm. Khổng Tử dạy, chi mệnh giả bất ưu. Người biết mệnh không còn lo âu. Biết mệnh là gì? Là biết tin vào nhân quả tội phước, biết đâu là ánh sáng chân thật để sống cùng. Buông cái không thuộc về mình, giữ lòng rỗng mà thuận theo, giữ tâm lành, làm việc thiện, nói lời ngay. Ấy mới gọi là chi mệnh. Mưu thuật của Quý Cốc Tử từng truyền, người dụng thiên hạ trước phải dụng lòng rỗng, người cầm thiên hạ trước phải cầm hơi thở tĩnh, không rỗng, không dung, không tĩnh, không giữ. Vậy trong đời này, sống đạo không phải ở xa xăm, cũng chẳng phải ở những điều lớn lao, mà trong chính từng khoảng rỗng nhỏ. Khoảnh khắc buông điện thoại, giây phút ngồi tĩnh cùng cha mẹ, tiếng thở ra khi công việc dồn dập, sự im lặng thay cho một lời tranh cãi. Đó chính là nơi đạo nhập vào đời, không bằng chữ, không bằng lý, mà bằng sống. Rốt cuộc, rỗng không phải hư không để tránh, mà là nơi tĩnh hiện. Tĩnh không phải lý thuyết để giảng, mà là hơi thở để sống. Ai biết giữ khoảng rỗng trong ngày, người ấy giữ được khí sống trong đời. Ai dám để lòng rỗng, người ấy nghe được âm vang của tĩnh. Khoảnh khắc đêm xuống, khi gió ngừng thổi, khi tiếng người đã lặng, chỉ còn tiếng chuông xa ngân dội vào khoảng rỗng mênh mông. Trong tĩnh lặng ấy, không còn ai hỏi, không còn ai đáp, chỉ còn lòng người chạm vào chính sự rỗng của mình. Người đời thường sợ trống vắng, nên vội tìm cách lấp đầy, nhưng cổ nhân đã chỉ, khi lòng rỗng, đạo mới hiện, khi tâm lặng, khí mới lưu. Âm vang của tĩnh không cần tìm, chỉ cần đủ lặng để nghe. Lão Tử từng nói, thượng thiện nhược thủy, nước vốn rỗng, vốn không tranh, mà nuôi vạn vật. Con người nếu giữ được rỗng ấy, cũng tự nhiên hòa cùng trời đất. Rốt cuộc, đạo không nằm trong tiếng ồn, mà trong rỗng. Minh triết không nằm trong tranh cãi, mà trong lặng. Khí sống không đến từ thêm, mà từ bớt. Và chỉ khi người dám ngồi trong khoảng rỗng ấy, không lấp đầy, không chạy trốn, không bấu víu, thì đạo tự khởi. Không cần gọi tên, không cần chứng minh, không cần giữ lấy.
Hãy để lời này kết bằng im lặng, vì im lặng là tiếng nói cuối cùng của dỗng. Như dấu chân trên cát sẽ bị sóng xóa, nhưng cái bước đi thì còn mãi trong lòng đất. Nếu bạn đã chạm vào khoảng rỗng ấy, hãy chia sẻ trải nghiệm trong phần bình luận, vì câu chuyện của bạn sẽ là âm vang giúp người khác nghe được tĩnh trong chính mình. Nếu thấy minh triết này đáng để ngẫm, hãy gửi video này đến một người bạn như một chiếc gương soi lặng lẽ. Và nếu muốn đồng hành lâu dài, hãy cùng giữ lửa bằng cách đăng ký kênh để mỗi lần trở lại, ta lại có một khoảng rỗng chung, nơi tĩnh được ngân vang. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng, bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.